Nên bây giờ mình lắp pin nha. Mấy pin nhỏ xíu thôi. Pin này nó cũng hơi nhỏ, chạy chắc chừng 10 phút hết pin. cỡ 10 phút à? Chắc 1 phút xíu nhê, chạy lên nửa đều hết điện. Nó xài Cái này mình đổ pin khác được không? pin nào? Nó cái mấy pin này mình đổ pin khác Thì đi mình mua pin có dung lượng lớn hơn. Nếu mình chơi pin này nó chai, mình chơi chán cảm thấy nó ít quá thì mình đổi pin. Chua rồi. Khởi động nguồn lên. Rồi. Ở đây mình khởi động cái nút nguồn này lên. Còn chờ nó tắt này nè. Rồi. Cái này có bấm không? Ừ. Cái bản này nó có điện tốc rồi nha các bạn. Anh chủ. Ok. Rồi bỏ cục đé lên rồi. Giờ mình bỏ cục bự này lên thử nha. Bỏ cục bự này luôn. Rồi. Chạy thôi. Ô, vẫn mạnh. Đây. Nặng thêm cục đế đó không? Mày lấy thêm cục đế bự đó coi. Đó. Đây. Bạn không? Cái này mới phanh mà. Thử chiếc này luôn đi. Không thử chiếc mới kia không? Đây. Hai chiếc luôn. Hai chiếc luôn. Chưa có mấy chiếc gì chứ? Hai chiếc. Giờ thử chiếc này đâu. Pin nó mà bao nhiêu volt? Đây anh. Pin này nó là 7V4. 7,4V. Mà nó thằng này thì pin cao hơn nè. Ồ, chiếc này. Thử luôn. Vô trong đây luôn. Ồ. Quá mạnh rồi. Mạnh không? Ừ. Còn cái chú này gì chứ? Hỏi chú kia. Gì. Chi này cũng mua.
cái chiếc đây là 1 triệu anh. Cái này hả? Cái này mắc hơn. Cái này tới 1,2 triệu, chưa bao gồm pin nữa. Nguyên bánh rồi kìa. Thằng này thì động cơ của nó là động cơ hộp màng này. Rồi. Thằng này nó 3 cầu, thằng này nó có 2 cầu à. Nếu mà trong điều kiện mà ví dụ như điều kiện mà không tải á, thằng này nó có thể kéo được 3 thằng kia. Rồi cỡ nặng rồi lên nữa đó. Em quay xe xíu cho anh. Để cái camera thẳng này quay xe xíu. Để vô trong bụi cỏ đó coi. Sai chống lọc. Xin yếu cho. Sức mạnh dữ không? Anh Không. để anh giúp em cho nó chạy song song với cái kia. Cho. Cho em nó quay. Bóp cò nè. Em này mất. Ồ, dở lên luôn không? Dê.
hai xe chạy song song nhau vậy á. Hai xe chạy song song nhau vậy á. Sáng á. Nó 2 cầu. Rồi, không cho. Nãy giờ quay rồi hả? Xe này giờ nó hết đi xe này. Sao nó không nhảy gì vậy gì? Em quay chưa? Quay rồi. Xe này giờ Em đâu quay đâu. trời ơi. Nè. Chậm thôi con, chậm. Này cầm em đáy lên chiếc này rồi. Chiếc này 1.2 triệu. Nha Trang mình luôn hả? Giờ đâu có. Đặt mạng vô mấy Nha Trang mình đời này nó bán mấy cái này. Sài Gòn đúng không? Dạ.